NIKKE, Nữ thần chiến thắng. Một tựa game bắn súng 2D anime khiến cả thế giới các ông mê gái phải đổ dồn vào, vậy mà lật thuyền rồi. Không ai có thể cưỡng lại sự kết hợp giữa lực giật của súng và đường cong đầy quyến rũ của các chị em, tạo nên quỹ đạo chuyển động mê người mỗi lần bắn súng. Thế nhưng, nhà phát hành thì lại không ra gì. Ngay sau khi game chính thức ra mắt, sự thờ ơ, thiếu trách nhiệm của họ khiến cộng đồng chửi dần dần. Vấn đề đầu tiên, quảng cáo đăng nhập tặng miễn phí 100.000 lượt quay, nhưng thực tế là phải cày gãy tay, hoàn thành đủ nhiệm vụ mới được nhận từng chút một. Vấn đề thứ hai, nạp tiền trong game thì đắt đỏ, bức nhiều không đếm xuể. Nhưng lạ thay, riêng mấy lỗi nạp tiền không vào thì đội ngũ kỹ thuật lại sửa rất nhanh. Tóm lại, nếu túi tiền của bạn không đủ dày thì NIKKE, Nữ thần chiến thắng sẽ là một tựa game vừa hại thận lại vừa mất máu gan đó nha.